Loạn, loạn thực sự anh em ạ. Meta máy bay ném bom cuối năm 2025 bây giờ nó là một mớ hỗn độn luôn. Anh em nhìn vào danh sách sĩ quan bây giờ cứ như là lạc vào một cái ma trận ấy. Kẻ thì gào lên bại chiến tiên binh đã hết thời rồi, phải vứt vào sọt rác. Kẻ thì lại tung hô lão giả GMF Onstage lên làm bố già mới của bầu trời. Thế rút cuộc là ai mới là vua? Ai là phế vật? Hôm nay, trên kênh VN Warpath, chúng ta sẽ đặt tất cả lên bàn cân, mổ xẻ, phân tích để tìm ra cái cặp sĩ quan miễn phí hiệu quả nhất cho từng loại máy bay ném bom, và tất cả đều dựa trên những bài thử nghiệm thực tế nhất mà tôi đã thực hiện. À, đây là một cái tình trạng rất kinh điển mỗi khi có thay đổi lớn trong game. Cái meta ấy, hay nói nôm na là lối chơi hiệu quả nhất ở thời điểm hiện tại ấy, nó không bao giờ đứng yên. Đúng rồi, thay đổi liên tục. Và mỗi khi nó thay đổi thì cộng đồng game thủ lại dấy lên những cuộc tranh luận này lừa. Điều thú vị là những cuộc tranh luận này thường dựa nhiều vào cảm tính. Cảm tính và ấn tượng ban đầu thôi đúng không? Chính xác. Vì vậy, việc có những phân tích dựa trên số liệu cụ thể như các bài thử nghiệm mà chúng ta sắp xem xét đây là cách duy nhất để thực sự tìm ra câu trả lời và để tránh chạy theo xu hướng một cách mù quáng. Chuẩn luôn. Lời khuyên là cất ngay cái tượng vàng của anh em đi. Đừng có nhắm mắt đưa chân nương bừa. Và đó là lý do chúng ta ở đây, để đặt tất cả lên bàn cân tử thần, dựa trên thử nghiệm thực tế. Nhưng mà, khoan đã. Sao vậy? Anh em muốn xem hàng khủng, muốn biết bí mật test tướng thì cũng phải trả phí tham quan đi chứ. À, giá là vậy. VN Warpath tôi là Progressive, tiết kiệm cho anh em bao nhiêu tượng vàng đấy. Tiền ở đây chính là cái nút like và subscribe thôi. Thống kê báo 90% anh em là xem chùa đấy nhá. Ấn một cái cho tôi vui coi. Một cú click cũng là động lực lớn. Nếu mà được thì nhớ share cho anh em clan xem cùng. Phải gọi là gấp đôi yêu thương luôn đấy chứ ý. À, mà video có phụ đề đa ngôn ngữ, cả lồng tiếng Anh tự động nữa. Anh em nước ngoài cứ bình tĩnh thưởng thức. Rất tiện lợi. Nếu ai thấy giọng tiếng Anh khó nghe quá, thì cứ chọn về tiếng gốc của tôi rồi bật phụ đề lên xem cho nó phê phê. Phụ đề thì tiếng Anh, Pháp, Đức, Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha, Ả Rập, Trung Quốc, đủ cả nha. Thôi, vào việc. Vậy thì trước khi đi vào mổ xẻ từng sĩ quan, có một cái nguyên tắc cốt lõi mà tôi luôn phải nhấn mạnh, đặc biệt cho anh em mới chơi. Đó là máy bay ném bom không thể hoạt động đông độc. À, điều này quan trọng này. Chơi bom mà không có tiêm kích đi trước để bảo vệ, để thu hút hỏa lực, thì khác gì cục thịt di động. Kích phải bay lên trước, hút đạn, rồi bom mới vào sau. Một điểm cực kỳ cơ bản nhưng lại là chìa khóa sống còn đấy. Cái nguyên tắc tiêm kích bảo kê này thực chất là một minh họa hoàn hảo cho khái niệm glass cannon hay là pháo thủy tinh trong thế giới game. Pháo thủy tinh, một hình ảnh rất hay. Vâng, máy bay ném bom có sức sát thương khủng khiếp, nhưng mà sức phòng thủ lại cực kỳ yếu, giống như một khẩu pháo làm bằng thủy tinh vậy. Chúng cần những đơn vị tanker như tiêm kích để làm lá chắn, để chúng có đủ không gian và thời gian xả hết lượng sát thương của mình. Chính xác. Bỏ qua sự phối hợp này cũng giống như mang một khẩu đại bác ra trận mà không có người bảo vệ, chắc chắn sẽ bị tiêu diệt trước khi kịp bắn. Một hình ảnh rất chính xác, và để sử dụng những khẩu pháo thủy tinh này hiệu quả, chúng ta phải phân loại chúng rõ ràng. Trong các thử nghiệm của mình, tôi chia máy bay ném bom ra làm hai nhóm chính. Nhóm thứ nhất là đội dồn sát thương hủy diệt, bao gồm bom đỏ và bom xám. À, dồn sát thương. Đúng, sức mạnh của nhóm này là tạo ra một lượng sát thương cực khủng lên một mục tiêu duy nhất. Chúng được dùng để nhất kích tất sát, dồn sát thương để xóa sổ ngay lập tức những mục tiêu cứng đầu, trâu chó như tàu chiến hay là Katyusha. Ném phát nào là thốn phát đó. Việc phân loại này cho thấy một cái triết lý thiết kế game rất thông minh. Thông minh ở điểm nào ạ? Nó buộc người chơi phải đưa ra những lựa chọn chiến lược ngay từ khâu xây dựng đội hình. Không có một đơn vị toàn năng nào cả. Nhóm dồn sát thương hủy diệt này, nó đóng vai trò của những sát thủ trên chiến trường. Đúng, là những sát thủ. Chuyên loại bỏ các mục tiêu có giá trị cao của đối phương. Việc vô hiệu hóa được một tàu chiến hay một dàn khai chiêu xa có thể thay đổi hoàn toàn cục diện trận đánh. Và việc có những đơn vị chuyên biệt cho nhiệm vụ này làm cho chiến thuật trở nên sâu sắc lên nhiều. Chính xác. Và đối trọng với những sát thủ đó, chúng ta có nhóm thứ hai, đội vua ném lan, với đại diện ưu tú là bóng sành. À, đây là phe sát thương diện rộng. Đây mới thực sự là chùm sát thương diện rộng, hay còn gọi là AoE. Sức mạnh của nó gắn liền với sĩ quan tiên binh Dawn Striker. Cơ chế của cô nàng này rất đặc biệt. Càng có nhiều mục tiêu đính gần nhau, sát thương gây ra càng vọt. Càng đông càng vui đấy. Ném vào một đám đông 7-8 xe tăng đang tắc đường thì cứ gọi là phê chữ E kéo dài.
Đây chính là vũ khí dọn dẹp chiến trường đúng nghĩa. Nếu nhóm 1 là những sát thủ tinh nhuệ, thì nhóm 2 này lại đóng vai trò của pháo binh hạng nặng, Đúng vậy. chuyên đề kiểm soát và dọn dẹp các cụm quân đông đúc. Một đội hình cân bằng và hiệu quả thì cần sự kết hợp của cả hai khả năng này. Điều này cho thấy game không chỉ thưởng cho người chơi có đơn vị mạnh nhất, mà còn thưởng cho người chơi biết cách xây dựng một đội hình hiệp đồng tác chiến, có thể ứng phó linh hoạt với nhiều tình huống khác nhau trên chiến trường. Vậy là đã có hai trường phái rõ rệt. Điều này đưa chúng ta thẳng vào tâm điểm của cuộc tranh cãi. Liệu lão già Riamep Ostach có thực sự phế truất được vị thế của cặp đôi cú hay không? Để trả lời câu hỏi này, tôi đã tiến hành một bài thử nghiệm rất thực tế với bom đỏ và xám, tức là phe chuyên dồn sát thương, bằng cách tấn công vào một mục tiêu đơn lẻ trong các trận chiến quy mô lớn. Kết quả sẽ khiến nhiều người phải suy nghĩ lại đấy. Đây chính là điểm mấu chốt. Các cuộc tranh luận thường chỉ dừng lại ở lý thuyết thôi. Toàn nói mồm. Đúng vậy. Việc có một bài thử nghiệm với số liệu cụ thể sẽ cung cấp một bằng chứng không thể chối cãi, con số không biết nói dối. Tôi rất tò mò về kết quả. Và kết quả đây. Cặp cũ Dawn Striker kết hợp với Lone Eagle gây ra tổng cộng 56,7 triệu sát thương. 56,7 triệu. Cũng không tệ. Không hề tối. Nhưng cặp mới Ostach kết hợp với Lone Eagle, nó vả lên tới 68,6 triệu sát thương. Ôi, 68,6 triệu. Hơn tận gần 12 triệu. Một con số khổng lồ. Con số này nói lên điều gì? Từ góc nhìn chiến thuật, không chỉ đơn thuần là mạnh hơn. Nó nói lên rằng meta đang thay đổi một cách triệt để. 12 triệu sát thương không phải là một sự nâng cấp nhỏ. Nó là ranh giới giữa việc suýt chết và chết chắc. Hay. Suýt chết và chết chắc. Trong thực chiến, nó có thể biến một pha tấn công cần 2 lượt thành một pha kết liễu trong một lượt duy nhất. Nhưng một câu hỏi cũng cần đặt ra, bài thử nghiệm này được thực hiện trong điều kiện lý tưởng nhất có thể, đúng không? Bởi vì con số trên giấy có thể khác với việc áp dụng vào một trận hỗn chiến, nơi mục tiêu liên tục di chuyển hoặc nhận được các hiệu ứng phòng thủ. Một câu hỏi rất hay. Chính xác là các bài thử nghiệm này được thiết lập trong môi trường được kiểm soát nhất có thể. Cùng một mục tiêu, cùng cấp độ, không có yếu tố bên ngoài tác động, để đảm bảo rằng sự khác biệt duy nhất chính là hiệu quả của hai cặp sĩ quan. À, ra thế. Và kết quả đã quá rõ ràng. Với anh em chơi bom đỏ và bom xám, cặp đôi Ostach và Lone Eagle chính là vua mới. Vậy thì không còn gì để bàn cãi rồi. Sự thay đổi này còn cho thấy tại các nhà phát triển game đang muốn tạo ra sự chuyên môn hóa rõ rệt hơn. Chuyên môn hóa à? Đúng vậy. Họ không muốn có một sĩ quan tốt cho mọi thứ. Bằng cách tạo ra một vua mới cho việc dồn sát thương, họ buộc người chơi phải đưa ra những lựa chọn chiến lược khó khăn hơn. Phải suy nghĩ xem nên đầu tư tài nguyên vào đâu, thay vì chỉ dồn tất cả vào một nhân vật duy nhất và dùng cho mọi nhiệm vụ. Chính xác. Cứ tưởng câu chuyện đến đây là hết. Ostach lên ngôi toàn diện. Nhưng đời không như mơ. Với anh em chơi bóng xanh, phe chuyên ném lan, thì lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Ồ. Tôi tiếp tục thực hiện một bài thử nghiệm khác. Lần này là ném vào một đám đông gồm 7 mục tiêu. Và kết quả thì... lật kèo ngoạn mục. À, đây là lúc vai trò chuyên môn hóa phát huy tác dụng. Nếu logic của nhà phát triển là tạo ra sự chuyên biệt, tôi đoán là kết quả sẽ hoàn toàn đảo ngược.
Đoán chuẩn không cần chỉnh, bà Trần Tiên Binh và Đại Bàng vẫn đứng top 1 về cả sát thương gây ra và số mạng tiêu diệt. Vậy là vẫn giữ vững ngôi vương. Vẫn là số 1. Lý do được giải thích rất rõ trong cơ chế kỹ năng của cô nàng mày. Sức mạnh được cộng dồn dựa trên số lượng kẻ địch. Càng đông thì cô ta càng khỏe, ném càng rộm vãi lúa. Vì vậy, tôi xin chốt lại. Nếu anh em chỉ nuôi một đạo bom xanh theo trường phái ném chết chùm, thì cứ giữ Dawn Striker mà dùng. Cô nàng vẫn còn ngon lắm. Và điều thú vị ở đây là nó phá vỡ lầm tưởng của nhiều người chơi. Lầm tưởng gì vậy? Rằng một sĩ quan mới ra mắt sẽ mặc nhiên mạnh hơn sĩ quan cũ ở mọi mặt. Kịch bản này chứng minh rằng sức mạnh là tình huống, không phải tuyệt đối. Đúng. Nó là một bài học đắt giá cho những ai vội vã vứt bỏ sĩ quan cũ mà không hiểu rõ bản chất của họ. Việc hiểu rõ cơ chế game và vai trò của từng đơn vị luôn quan trọng hơn việc chạy theo trào lưu một cách mù quáng. Chính xác. Rất nhiều người đã vội vàng cho bà Trần về hưu non. Nhưng với vai trò dọn dẹp chiến trường, cô ấy vẫn là một con quái vật thực sự. Nhưng câu chuyện vẫn chưa kết thúc đâu. Nó còn mở ra một tình huống rất thú vị cho những người chơi tay to. Những người có thể nuôi tới 2 đạo bom xanh. 2 đạo bom xanh à? Đúng. Lúc này, đạo thứ 2 dùng O-Stage lại là hợp lý. Dù hắn yếu hơn trong việc ném lan, nhưng vẫn có một cách dùng cực kỳ hiệu quả. Đây là một chi tiết rất hấp dẫn. Nó gợi ý về các chiến thuật đa lớp, nơi một đơn vị tưởng chừng yếu hơn trong một vai trò chính, lại có thể đảm nhận một vai trò phụ trợ. Hoặc một nhiệm vụ chiến thuật đặc biệt nào đó. Đúng rồi. Rất có thể vai trò của đạo quân thứ 2 không phải là gây sát thương tối đa, mà là để áp dụng một hiệu ứng khống chế nào đó. Hoặc để móc lốp những mục tiêu mềm ở tuyến sau mà đạo quân chính bỏ qua. Một chiến thuật nghi binh chẳng hạn, tấn công vào một điểm yếu mà đối thủ không ngờ tới. Một giả thiết rất hay đấy. Đó chính xác là một bí mật động trời đang chờ được khám phá, và tôi sẽ bật mí chi tiết trong video tiếp theo. Nhưng để đền bù cho sự tò mò đó, bây giờ tôi sẽ chia sẻ một mẹo cực hay mà ít người để ý. Tôi gọi nó là trick lò, với cơ chế tái khóa mục tiêu. À, trick lò, nghe hấp dẫn đấy. Chuyện là thế này, khi anh em ném bom đỏ hoặc xám, nếu mục tiêu ban đầu bị đồng đội tiêu diệt trước khi bom của mình bay tới nơi, đừng vội bấm nút quay về căn cứ. Tôi biết cơ chế này. Nó đòi hỏi người chơi phải có sự quan sát và phản xạ cực kỳ nhanh nhạy trên một chiến trường hỗn loạn. Chính xác. Chuẩn. Thú thật là hồi xưa tôi cũng là người hay bấm nút quay về ngay lập tức. Biết được mẹo này giống như mở ra một chân trời mới vậy. Khi mục tiêu ban đầu biến mất, máy bay ném bom sẽ lơ lửng ở đó. Và anh em có đúng 60 giây để chọn một con mồi mới gần đó. 60 giây thôi à? Đúng, chỉ 60 giây. Chỉ cần bấm vào một kẻ địch khác, nó sẽ ngay lập tức chuyển hướng và bay sang tấn công tiếp mà không cần quay về nạp đạn. Trong các trận chiến lớn, việc mục tiêu bị KS, tức là bị đồng đội kết liễu trước, là chuyện như cơm bữa. Biết được mẹo này để vét mang mấy con xe tăng đang hấp hối thì cứ gọi là hết nước chấm. Đây là một ví dụ tuyệt vời về kỹ năng nâng cao, thứ phân biệt một người chơi thông thường và một người chơi trình độ cao. Đúng, nó phân biệt trình độ người chơi. Nó cho thấy sự sâu sắc trong cơ chế của trò chơi. Chiến thắng không chỉ đến từ sức mạnh của đơn vị, mà còn đến từ khả năng quản lý vi mô và nhận thức tình huống của người chơi. Việc tận dụng tối đa 60 giây quý giá đó để tái chỉ định mục tiêu có thể gia tăng đáng kể lượng sát thương gây ra trong một trận chiến, thay vì lãng phí hoàn toàn một lượt xuất kích. Quá chuẩn! Vậy là chúng ta đã mổ xẻ xong những phần chính. Hãy cùng tóm tắt lại để anh em dễ nắm bắt nhé. Được thôi. Đầu tiên, với bom đỏ và bom xám, những đơn vị chuyên dồn sát thương để săn tàu, Katyusha hay các mục tiêu đơn lẻ. Sự thay đổi meta đã rất rõ ràng. Cặp đôi mạnh nhất hiện nay là Allstar kết hợp với Lone Eagle, được chứng minh bằng con số chênh lệch gần 12 triệu sát thương. Thứ hai, với bom xanh, chuyên gia sát thương lan để dọn dẹp đám đông. Nếu chỉ có một đạo quân, thì Dawn Striker kết hợp với Lone Eagle vẫn là chùm cuối. Đây là một bài học về tầm quan trọng của sự chuyên môn hóa. Đừng vội vứt cô nàng này đi khi cô ấy vẫn là người làm tốt nhất công việc của mình. Và cuối cùng, đối với những người chơi có đạo bom xanh thứ hai, việc sử dụng Old Stage ẩn chứa một bí mật, một chiến thuật nâng cao mà chúng ta sẽ khám phá sau. Điều này đặt ra một câu hỏi chiến lược sâu sắc hơn cho người nghe suy ngẫm. Trong việc xây dựng lực lượng, khi nào thì việc sở hữu 2 đội quân chuyên biệt với vai trò khác nhau sẽ hiệu quả hơn việc sở hữu 2 đội quân mạnh nhất nhưng giống hệt nhau? Và điều này có ý nghĩa gì khi chúng ta đối đầu với một đối thủ có thể đã lường trước được chiến thuật chính nhưng lại hoàn toàn bất ngờ trước vai trò của đạo quân thứ hai đó? Một câu hỏi tuyệt vời để khép lại phần phân tích. Bom xanh đạo thứ hai hãy dùng O-Stage và chờ video sau của tôi để bật mí bí mật dùng cho đạo 2 này nhé. Anh em thuộc team nào? Team nhất kích tất sát hay team giải thảm đám đông? Comment bên dưới giao lưu nhé. Rồi, phần quà cho anh em xem đến cuối đây. Đây là bảng học skill cho 2 sĩ quan máy bay ném bom mạnh nhất hiện giờ. Tất cả đều ưu tiên hết vào sát thương.
Tinh thuần đã ném bom thì địch không chết là chúng ta chết. Ta chết 1, địch chết 10 là lời. Đừng quên like, share và đăng ký kênh VN Warpath. Nhớ bật chuông để không lỡ cái video bật mí bí mật đạo bom 2 kia nhé. Cảm ơn anh em.